Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Điện lạnh Mai Chi. Thì quay trở lại với chuyên mục chia sẻ những kinh nghiệm sửa chữa những ban bệnh thực tế. Thì hôm nay mình lại làm video clip chia sẻ cho các bạn về một cái ban bệnh của máy điều hòa Panasonic Mono và một số model của máy inverter. Một cái ban bệnh mà mình thấy là cũng xảy ra khá là nhiều, mà rất nhiều anh em cũng không có hướng giải quyết cụ thể. Đó là cái ban bệnh mà máy lúc thì bật được, lúc thì không bật được, và anh em thợ kiểm tra sửa chữa thì lúc thì có nguồn, lúc thì không có nguồn, và có khi lúc đầu thì vẫn chạy được, sau là mất nguồn toàn bộ, mà anh em cũng không biết làm sao để có thể là khám chữa là nó hư hỏng linh kiện nào để chúng ta có thể sửa chữa dứt điểm cái căn bệnh này cho khách hàng. Thì trong những cái chia sẻ video clip trước thì mình cũng đã chia sẻ cho anh em cái cách mà chúng ta kiểm tra hư hỏng để xác định được linh kiện nào hư hỏng trong một cái mạch khối nguồn của một cái bo điều hòa hay là một cái bo máy bất kỳ. Thì có thể anh em nào chúng ta tham khảo rồi thì chúng ta cũng ít nhiều cũng nắm được phần nào, nhưng mà hôm nay mình lại tiếp tục làm một cái video clip chia sẻ về cái ban bệnh thực tế này của máy điều hòa Panasonic. Đấy. Chính vì các anh em không nắm được cái quy trình kiểm tra và sàng lọc, cho nên là đôi khi chúng ta cũng thay thử túm num. Có những anh em mà mang đến nhờ mình sửa thì thay thế túm num, nào thì là thạch anh dao động, nào thì IC nguồn, nào thì các loại linh kiện móc lên kiểm tra. Cuối cùng thành thử ra là máy ban đầu chỉ mắc một bệnh, mà sau khi sửa xong thì nó mắc thành 3-4 bệnh. Đấy. Thế thì mình mới làm video clip này để hướng dẫn chia sẻ cho anh em cái cách mà làm sao để chúng ta xác định được khi một cái bo mạch nó bị mất nguồn thì như thế nào thì là hỏng IC nguồn, và như thế nào là gì, là hỏng ở cái linh kiện liên quan, để chúng ta có thể nắm được cái kiến thức rõ hơn, chúng ta có thể khám bệnh một cách chính xác hơn. Chứ chúng ta không nên sửa những cái mạch điện mà theo cái gọi cách là chúng ta là gì, đi thay thử tùm lum tùm la đây. Đấy. Khi chúng ta thay thử linh tinh như vậy thì thứ nhất là nó không những không khỏi được bệnh của nó, mà chúng ta lại làm cho nó mắc thêm những cái bệnh khác do quá trình chúng ta thăm khám thì chúng ta làm nó không cẩn thận. Rồi, không để mất thời gian của các anh em nữa thì sau đây mình sẽ xin hướng dẫn anh em tiến hành kiểm tra và sửa chữa. Mời tất cả các bạn cùng theo dõi. Rồi, đầu tiên chúng ta sẽ tiến hành xác định cái chân cấp nguồn cho bo mạch. Đấy, chúng ta dùng đồng hồ thang đo nhân 1, chúng ta sẽ đo cái chân gì thì chúng ta sẽ đo cái gì. Đó. Một cái chân trung đứng rời và một chân nào của dơ le thông với cầu chì thì chúng ta cấp nguồn vào hai chân đó. Rồi chúng ta cấp điện thử và chúng ta bật nút auto. Chúng ta thấy là gì? Đấy, chúng ta bật nút auto và không thấy là cái đèn led không thấy chạy, không hiển thị. Rồi chúng ta sẽ lật mạch lại và chúng ta sẽ tiến hành đo lần mạch xem là cái vị trí nguồn chúng ta cần đo 5V, 12V, xem là nó đã có chưa. Rồi chúng ta lại cắm điện vào và chúng ta sẽ bắt đầu đo. Đây các bạn nhìn ở đây, mạch Panasonic thì ở cái vị trí này thì các bạn thấy nó có sử dụng một con 7805 nhỏ nhỏ và nó có hai cái nguồn cấp rời, thì nó có những cái vị trí hướng dẫn đo 5V, 12V. Các bạn có thể đo trực tiếp lên tụ lọc nguồn ngay sau cần gắn diode, hoặc là ở cái vị trí người ta đánh dấu. Đấy, các bạn đo ngay tụ lọc nguồn này này. Đấy, và một tụ lọc nguồn nó nằm ngay chỗ sau diode nắn, các bạn có thể đo ngay trên hai tụ lọc nguồn chính. Rồi chúng ta đã cắm điện này, bây giờ chúng ta sẽ tiến hành đo 12V. Chúng ta thấy là kim đồng hồ không lên gì. Rồi chúng ta lại cắm điện vào, chúng ta đo 5V. Rồi chúng ta cắm điện vào và các bạn thấy là gì, 5V cũng không có gì.
Rồi, bây giờ chúng ta sẽ tiến hành đo cái điện áp 300V ngay tụ lọc nguồn chính, ngay sau cầu nán diode. Thì các bạn để ý này, thì chúng ta đo ở đây, nếu mà nó có 300V thì chúng ta sẽ không phải kiểm tra các linh kiện phía trước. Còn nếu mà chúng ta đo vào đây mà nó không có 300V thì chúng ta phải kiểm tra từ cái cầu nán diode này trở ra cho đến cái cuộn lọc nhiễu và đến cái cầu trì nguồn cấp 220. Còn nếu mà chúng ta đo mà nó có điện 300V thì chúng ta không phải kiểm tra những linh kiện đó nữa. Thì bằng cái thao tác chúng ta đo cái điện áp 300V trên tụ lọc nguồn. Khi mà mạch nguồn nó không có nguồn thì chúng ta sẽ đo cái điện áp 300V ở trên tụ, chúng ta sẽ cắm nháy và rút ra. Thì chúng ta sẽ có những cái kết luận căn bản như sau. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành cắm vào xem nó như thế nào. Rồi, mình tiến hành cắm điện. Đó, các bạn thấy kim đồng hồ lên là 300V, mình đo thang 1000V DC. Rồi các bạn rút điện ra, các bạn quan sát cái kim đồng hồ. Và các bạn thấy rằng gì? Kim đồng hồ đang tụt, nhưng tụt rất là chậm. Như video của lớp trước mình đã chia sẻ, nếu các bạn rút ra mà kim đồng hồ nó không tụt một tí nào, tức là đứng im, thì như vậy là gì? Như vậy là IC nguồn không làm việc các bạn nhé. Còn nếu IC nguồn mà đã làm việc thì cái nguồn đó sẽ bị nó gì? Sau khi mình rút điện ra thì IC nguồn mà làm việc thì cái điện 300V trên tụ nó sẽ tụt. Ở đây thì các bạn thấy là kim đồng hồ tụt nhưng mà tụt rất là chậm. Vậy tại sao nó không có nguồn? Rồi, chỉ cần bước đo ở tụ lọc nguồn này chúng ta sẽ khẳng định được là IC nguồn vẫn đang dao động, nhưng lý do vì sao nó không lại tụt rất là chậm và lại không có nguồn. Thì ở đây mình sẽ giải thích cho các bạn là IC nguồn này đang làm việc với cái tần số rất là thấp. Chính vì thế mà nó sẽ ăn cái nguồn trên tụ 300V rất là chậm. Còn nếu nó dao động với tần số nhanh thì nó ăn cái nguồn rất là nhanh. Vậy thì lý do nào để giúp cái lý do gì mà làm cho IC dao động ngắt mở chậm? Thì nếu như các bạn đã học và các bạn nào cũng đã biết thì các bạn sẽ biết được rằng là để khống chế cái tốc độ ngắt mở của IC nguồn thì người ta sẽ sử dụng hai cái linh kiện chính, đó là IC dò sai 431 và IC quang. Vậy thì các bạn để ý ở đây, chân IC ra là có IC quang. Một số bạn thì do không nắm vững về cái kiến thức lý thuyết cho nên là khi chúng ta thấy không có nguồn là các bạn cứ bổ vào, các bạn thay IC nguồn, rồi các bạn thấy không được thì các bạn cũng không hiểu là cái IC nguồn mình vừa thay nó có chết hay không. Các bạn cứ thay thử. Nhưng mà chúng ta sửa chữa chúng ta phải nắm được cái kiến thức căn bản chứ chúng ta không phải thay thử. Đấy, có con IC nó ít chân thì chúng ta thay rất đơn giản, có con IC nó chân nó phức tạp chúng ta thay được nó cũng là cả một vấn đề, hoặc là mạch hai lớp thì các bạn thay được con IC nguồn cũng cả là một vấn đề vất vả rồi. Thế thì bằng cái kiến thức lý thuyết mình chia sẻ cho các bạn thì các bạn sẽ dùng phương pháp là gì? Khi không có nguồn xảy ra, nguồn điện sinh ra thứ cấp ở đầu ra 5V 12V thì các bạn sẽ dùng cái thao tác chúng ta sẽ đo ở tụ lọc nguồn 300V và chúng ta sẽ cắm nháy và chúng ta quan sát đồng hồ như vừa rồi. Thì chúng ta sẽ có kết luận nếu các bạn rút phích điện ra mà cái kim đồng hồ nó không tụt 300V, tức là IC nguồn không làm việc, không dao động ngắt mở, chính vì thế mà nguồn nó vẫn còn nguyên. Còn nếu mà kim đồng hồ nó tụt về hết một cách nhanh chóng mà không có nguồn thì đó lại là một căn bệnh khác. Thì khi đấy IC đã dao động rồi nhưng không có nguồn thì chúng ta sẽ phải kiểm tra chạm chập bên thứ cấp, cũng như là kiểm tra những cái linh kiện nó liên quan đến việc là làm cho cái nguồn đầu ra nó liệm xuống, chứ không phải là IC nguồn không chạy. Còn trong trường hợp này thì các bạn thấy là IC điện 300V này sau khi rút phích cắm ra thì nó tụt rất là chậm. Như vậy là IC nguồn đang dao động ngắt mở với cái tần số rất là chậm. Vậy thì chúng ta sẽ tìm hiểu xem là nguyên nhân gì mà linh kiện nào làm cho cái khống chế cái việc gọi là IC nó ngắt mở tốc độ nhanh hay chậm. Đó chính là IC dò sai 431 và IC quang. Vậy thì chúng ta sẽ tiến hành kiểm tra. Đấy, chúng ta sẽ tiến hành kiểm tra IC quang và các bạn lần xem là đấy, còn IC nằm ngoài cùng này là IC ACDS, còn con IC này quang này là các bạn thấy là nó có hai đường mạch nhỏ nó chạy từ chân IC. Đấy, các bạn thấy hai đường mạch nhỏ chạy đến từ IC chạy ra IC quang đó. Vậy thì các bạn thấy con IC quang đó chính là con IC quang làm việc với IC nguồn. Thì các bạn sẽ hút thiếc và chúng ta sẽ tiến hành kiểm tra cái IC quang đấy. Rồi, bây giờ mình sẽ hút thiếc chân nó ra và chúng ta sẽ đo trực tiếp trên mạch luôn. Chúng ta chỉ cần hút mỗi đầu một chân, hoặc nếu không bạn nào có thể hút hẳn ra ngoài chúng ta kiểm tra cũng được. Nhưng mình thì mình quen, nếu chúng ta nghi chúng ta kiểm tra thử, chúng ta chỉ cần hút 4 chân thì chúng ta chỉ cần hút mỗi bên một chân ra là chúng ta có thể đo một cách giống như đo ở ngoài. Khi các bạn hút chân như vậy thì các bạn sẽ
đo được thang cao nhất ở trong mạch điện. Rồi, bây giờ mình sẽ dùng đồng hồ thang đo 10K. Mình dùng thang đo cao nhất các bạn nhé. Chúng ta sẽ đo và đảo chiều quay đo từng bên một. Đó, các bạn thấy kim lên kịch kim này. Đấy, chúng ta đảo quay đo. Các bạn cũng thấy kim lên kịch kim. Đầu dưới chúng ta đo chân. Chúng ta đảo quay là chúng ta thấy là gì? Một chiều lên, một chiều không lên. Các bạn thấy này, một chiều lên, một chiều không lên. Đấy, một chiều lên kịch kim và một chiều là không lên. Còn đầu trên các bạn thấy là cả hai chiều kim đều lên, rất là mạnh. Như vậy là IC quang này đã bị dò một bên. Thì chúng ta sẽ nhấc hẳn ra ngoài luôn và chúng ta sẽ đo lại một lần nữa trước khi chúng ta kết luận là nó hư hỏng. Bây giờ chúng ta sẽ nhấc hẳn nó ra ngoài. Rồi. Đây người ta sử dụng IC 2561 thì các bạn có thể thay thế IC quang tương đương là PC817, một con linh kiện IC quang khá là phổ biến. Nếu mà IC quang đơn, tức là bên trong IC quang chỉ có một led phát sáng, thì các bạn có thể thay thế IC PC817 cho các loại IC như vậy. Còn nếu mà IC quang vào bên trong có gì? Có hai led mắc ngược chiều nhau, ở chân 12 nó có hai led thì các bạn sẽ dùng con IC quang là PC814 để thay thế hai linh kiện. Các bạn chỉ cần IC quang, các bạn chỉ cần sử dụng về cơ bản thì các bạn dùng hai cái loại này cũng khá là tương đối là đủ để phục vụ trong cái lĩnh vực tủ lạnh, điều hòa, máy giặt rồi. Đấy. Linh kiện thì linh kiện sau khi chúng ta lấy để thay thế thì trước khi, nếu mà linh kiện mới thì chúng ta không cần thiết phải đo cũng được, nhưng mà linh kiện các bạn lấy ở trong các cái mạch tận dụng thì các bạn phải đo lại và các bạn sẽ thấy là gì? Một bên là gì? Một bên là kim lên nhiều và một chiều là lên, một chiều không lên, và một bên là chúng ta thấy một chiều lên như lên vừa thôi thì một chiều lại cũng không lên. Thì cái bên mà lên ít hơn á, thường là chân 34, còn cái bên mà một chiều mà kim nó lên nhiều thì là chân 12. Và trên IC quang thì người ta sẽ để dấu chân 1 là cái nơi mà nó có dấu chấm đấy, thì các bạn chỉ cần để ý là cái dấu chấm nằm đâu, chúng ta sẽ lắp về vị trí chân 1 cho đó là được. Rồi sau khi mình xong mình sẽ tiến hành lắp vào mạch thay thử và các bạn sẽ xem là cái kết quả của nó như thế nào. Rồi. Nếu chúng ta kiểm tra con IC quang này mà các bạn thấy là nó không hư hỏng thì các bạn sẽ tiến hành kiểm tra IC dò sai 431 và các linh kiện phụ trợ xung quanh IC 431. Đấy, chứ còn thực ra chúng ta đã kiểm tra, chúng ta phát hiện ra là IC quang này gì? Kiểm tra IC quang này trước và chúng ta thấy IC quang này hư hỏng rồi thì phần lớn là nguyên nhân thuộc về IC quang này. Bởi vì khi IC quang này bị hư hỏng thì nó sẽ làm cho IC nguồn giảm cái, nó hiểu là giống như kiểu là cái nguồn đầu ra đang quá cao. Chính vì thế mà nó sẽ giảm cái điều tiết để giảm cái tần suất ngắt mở của cái IC nguồn chậm xuống. Chính vì thế mà các bạn thấy rằng sau khi chúng ta rút phích điện ra thì điện 300V có tụt, nhưng mà tụt vô cùng chậm. Đó. Thì cái mạch này của mình cũng nhận của anh em thợ, và anh em thợ thì cũng đã thay thử một vài cái linh kiện, thay thạch anh với một vài cái linh tinh. Mình cũng vệ sinh sạch luôn. Vệ sinh sạch, sau khi thay thế xong thì chúng ta nên vệ sinh sạch để chúng ta quan sát lại lần cuối trước khi chúng ta cắm điện. Vì là nhỡ đâu chúng ta hàn xì nó không tốt thì nó chạm chập. Chúng ta đánh sạch đi và chúng ta sẽ nhìn lại mà nó không chạm chập thì chúng ta sẽ tiến hành cắm điện để kiểm tra. Rồi, đầu tiên bây giờ mình sẽ đo thang điện 12V và chúng ta cắm thử, các bạn nhìn thấy kim đồng hồ rồi. Đấy, các bạn thấy không? Mình cắm cái là có điện luôn. Như vậy là gì? Như vậy là 12V đã có thì chắc chắn 5V cũng sẽ có. Đây mình cắm đo các bạn có luôn đấy, các bạn thấy không? Có luôn, chưa cần cắm phích nó đã có luôn rồi. Đó. Và bây giờ chúng ta bật máy là chắc chắn là máy sẽ chạy được luôn. Các bạn nhìn cái đèn báo đấy, mình bấm nút auto phát là đèn sáng luôn. Đó. Như vậy là gì? Như vậy là các bạn thấy là nguyên nhân chỉ là hư hỏng IC quang, làm cho điều tiết, làm cho IC gì? Giảm cái tần suất ngắt mở xuống rất là thấp. Chính vì thế mà cái điện 300V nó tụt rất là chậm. Đấy, và làm cho cái nguồn đầu ra là gì? Không có, và chính vì thế mà chúng ta máy sẽ không chạy được. Sau khi thay thế IC quang thì chúng ta sẽ thấy là các nguồn đều là đầy đủ.
Rồi, như vậy là vừa rồi mình đã chia sẻ cho các bạn sửa trực tiếp một cái ban bệnh của điều hòa Panasonic Mono, cũng như là một số model của máy inverter. Cái ban bệnh mà nguồn chập chờn, lúc bật được máy lúc không bật được, và có lúc thì chúng ta sẽ không bao giờ bật được nó nữa, và chúng ta kiểm tra thực tế là gì? Không không có nguồn ra, và thực tế là gì? IC nguồn không hỏng. Nhưng một số bạn thì chúng ta không nắm được thì chúng ta sẽ thay thể IC nguồn mà cũng không có được, không có nguồn. Chính vì thế mà mình làm video clip này để chia sẻ cho tất cả các bạn này cách để chúng ta xác định xem là khi nào thì hỏng IC nguồn và khi nào là IC nguồn không hư hỏng. Ở trong trường hợp này thì các bạn thấy đấy, IC nguồn đâu có hư hỏng, mà chỉ là gì? Hư hỏng IC quang làm cho IC nguồn gì? Giảm cái tần suất ngắt mở cực kỳ là thấp, cho nên chúng ta sẽ đo không thấy có nguồn đầu ra. Đó, thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn này cách kiểm tra và sửa chữa một ban bệnh như vậy. Và bây giờ mình đã sửa xong mạch ok rồi, và mình xin kết thúc video chia sẻ ở đây. Một lần nữa mình cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi video của mình. Nếu các bạn thấy video của mình hay và hữu ích thì hãy like video đang xem để ủng hộ mình, cũng như là bạn nào chưa phải là thành viên của kênh Điện lạnh Maichi thì hãy đăng ký để ủng hộ mình, để mình thêm nhiều động lực làm ra nhiều video clip hữu ích để chia sẻ cho tất cả các bạn cùng tham khảo. Và mình xin kết thúc video ở đây. Chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở các video chia sẻ tiếp theo của mình.